Có bao giờ bạn tự hỏi, khi cuộc đời đã đi qua bao nhiêu năm tháng, bạn có thể tìm lại được tình yêu không? Khi thân thể đã già nua, khi những ngày tháng cô đơn kéo dài, có ai còn đủ kiên nhẫn để yêu thương bạn một lần nữa? Câu hỏi ấy không phải ai cũng có thể trả lời ngay được. Nhưng bà Lan, một người phụ nữ 65 tuổi, sống cô đơn trong ngôi nhà nhỏ ven sông, đã từng nghĩ rằng mình đã không còn cơ hội để yêu một lần nữa. Bà đã mất đi chồng, những đứa con của bà cũng đã có cuộc sống riêng, xa cách bà. Thế giới của bà giờ chỉ còn là những ngày dài buồn tẻ, lặp đi lặp lại với công việc nhàm chán, những con đường cũ và những buổi chiều lặng lẽ nhìn ra ngoài cửa sổ. Đã bao lần bà tự hỏi, liệu mình có thể tìm được một chút hạnh phúc vào cuối đời không? Liệu một tình yêu nào đó có thể đến, dù chỉ là một chút an ủi cho những tháng năm còn lại? Bà không mong chờ gì nhiều, chỉ là một ai đó, một bóng hình nhẹ nhàng, có thể cùng bà chia sẻ những ngày tháng cuối cùng này. Và rồi, một ngày, một tin nhắn bất ngờ từ một người đàn ông xa lạ xuất hiện trên Zalo. Chào bà, tôi là Minh, một Việt kiều ở Mỹ. Tôi cảm thấy bà là người phụ nữ đáng yêu và tôi muốn làm quen. Những lời này nhẹ nhàng nhưng lại khiến trái tim bà Lan bừng lên một tia hy vọng. Bà không tin vào sự tình cờ. Bà nghĩ đây là một dấu hiệu, một cơ hội để thay đổi cuộc sống, để không còn cô đơn nữa. Nhưng liệu đó có phải là một cơ hội thật sự, hay chỉ là một cái bẫy tàn nhẫn mà cuộc đời muốn giày vò bà thêm một lần nữa? Câu chuyện của bà Lan không chỉ đơn giản là câu chuyện về một người phụ nữ lớn tuổi tìm kiếm tình yêu, mà còn là một bi kịch về sự lừa dối, lòng tin mù quáng và những tổn thương mà con người ta phải gánh chịu khi tin vào những điều quá tốt đẹp. Một người đàn ông xa lạ, một cuộc hứa hẹn mơ mộng và một trái tim khát khao yêu thương. Liệu tất cả những điều đó có thể mang lại hạnh phúc, hay chỉ là sự bắt đầu của một bi kịch không thể lường trước? Khi bà Lan bắt đầu gửi những tin nhắn cho ông Minh, bà cảm thấy mình tìm được một người bạn đồng hành trong cuộc sống. Những lời nói ngọt ngào, sự chăm sóc, sự quan tâm ấy khiến bà cảm thấy mình không còn cô đơn nữa. Ông Minh, một người đàn ông tự xưng là Việt kiều Mỹ, nói rằng ông ta đang sống một mình và muốn chăm sóc bà Lan, muốn đưa bà sang Mỹ sống trong một cuộc sống an nhàn, không phải lo nghĩ gì. Bà Lan, sau bao nhiêu năm tháng một mình, dường như không thể từ chối những lời hứa ấy. Bà bắt đầu tin rằng cuối cùng, có lẽ mình cũng sẽ có cơ hội được yêu thương lần nữa. Và rồi, những ngày tháng tiếp theo, bà sống trong những giấc mơ ngọt ngào về một tương lai tốt đẹp. Nhưng bà có biết rằng, đằng sau những lời hứa ấy là một âm mưu tàn nhẫn đang đợi chờ bà. Người ta nói, niềm tin là thứ quý giá nhất mà con người có thể dành cho nhau. Nhưng đôi khi, niềm tin ấy lại chính là thứ có thể hủy hoại chúng ta. Vậy thì, bà Lan sẽ phải trả giá thế nào cho sự mù quáng ấy? Liệu bà sẽ nhận ra sự thật trước khi quá muộn, hay sẽ tiếp tục chìm trong niềm tin và hy vọng sai lầm? Câu chuyện này không chỉ là về bà Lan, mà còn là lời nhắc nhở dành cho tất cả chúng ta về sự tin tưởng, lòng yêu thương và những cú sốc mà cuộc sống có thể mang lại. Hãy cùng theo dõi câu chuyện của bà Lan để thấy rằng đôi khi những gì chúng ta nghĩ là cơ hội lại chính là những cạm bẫy cuộc đời. Và liệu bà có thể tìm lại được niềm tin vào tình yêu, hay sẽ phải sống trong nỗi đau của sự phản bội? Bà Lan là một người phụ nữ 65 tuổi, sống cô đơn trong ngôi nhà nhỏ nằm bên bờ sông Cửu Long, nơi mà hầu hết mọi người đã quên lãng. Ngôi nhà ấy không quá rộng, chỉ vỏn vẹn vài căn phòng đơn sơ, nhưng lại chứa đựng bao nhiêu ký ức, những kỷ niệm về một gia đình hạnh phúc mà giờ đây đã vắng bóng. Chồng bà, ông Sơn, đã qua đời cách đây hơn 10 năm vì một cơn bạo bệnh, để lại bà một mình với căn nhà, với những đứa con giờ đã trưởng thành và lập gia đình, không còn về thăm bà nhiều nữa. Ngày qua ngày, bà Lan chỉ sống với những công việc nhà đơn giản như nấu ăn, dọn dẹp, chăm sóc vườn cây, hoa cỏ xung quanh. Lắm khi bà thấy mình giống như một bóng ma trong chính ngôi nhà của mình. Những lúc ấy, bà thường đứng bên cửa sổ nhìn ra ngoài,
Mắt mở đi vì nỗi cô đơn đang dần ăn mòn trái tim. Bà không còn cảm nhận được niềm vui như trước nữa. Cứ thế, thời gian trôi qua, từng ngày, từng tháng, chẳng có gì thay đổi. Bà Lan nhớ lại những năm tháng trước đây, khi cả gia đình còn đầy đủ. Con cái khi ấy còn nhỏ, chạy nhảy nô đùa quanh sân, còn ông Sơn thì lúc nào cũng bảo vệ bà, chăm sóc bà. Họ đã có một cuộc sống không giàu sang nhưng hạnh phúc. Nhưng giờ đây, khi tuổi tác dần già đi, bà chỉ còn lại những ký ức ấy và những ngày dài trống vắng. Cứ mỗi lần chiều buông, bà lại cảm thấy sự cô đơn dâng lên như một cơn sóng. Bà không còn ai để nói chuyện, không có ai để chia sẻ những điều nhỏ nhặt trong cuộc sống. Mỗi sáng, bà ra ngoài chợ mua thức ăn, thỉnh thoảng gặp người này, người kia, nhưng mọi thứ chỉ gói gọn trong vài câu hỏi thăm xã giao. Dù biết rằng mình không thể thay đổi quá khứ, nhưng bà vẫn hy vọng rằng có ai đó, dù là người lạ, sẽ đến, sẽ đưa tay ra giúp bà thoát khỏi sự cô đơn này. Cứ như vậy, bà sống những ngày tháng đơn độc, đôi khi tự hỏi liệu cuộc sống của bà sẽ kết thúc trong sự tẻ nhạt ấy. Nhưng rồi một ngày, khi bà đang ngồi trong nhà, mắt đắm đuối vào chiếc điện thoại cũ kỹ, một tin nhắn bất ngờ xuất hiện. Chào bà, tôi là Minh, một Việt kiều sống ở Mỹ. Tôi cảm thấy bà là người phụ nữ đặc biệt và tôi muốn làm quen với bà. Bà Lan nhìn vào dòng chữ trên màn hình. Đây là một tin nhắn từ một người đàn ông lạ. Cả bà và những người bạn già của bà đều không mấy khi sử dụng điện thoại thông minh, nên những cuộc trò chuyện qua mạng lại càng trở nên lạ lẫm và xa vời. Nhưng không hiểu sao, bà lại cảm thấy có gì đó rất gần gũi trong những lời này. Minh, Việt kiều, làm quen với mình sao? Bà tự hỏi, rồi ngồi xuống ghế, suy nghĩ về người đàn ông này. Người đàn ông tên Minh ấy bắt đầu nhắn tin cho bà đều đặn mỗi ngày. Những lời nói ngọt ngào, những câu chuyện về cuộc sống ở Mỹ, về những nơi ông ta đã đi qua, về công việc và những ước mơ của ông. Những tin nhắn ấy khiến bà Lan cảm thấy mình không còn cô đơn nữa. Thực ra, có lẽ bà không nhận ra điều đó ngay, nhưng bà bắt đầu mong đợi mỗi buổi sáng khi thức dậy, bà thấy có một tin nhắn mới từ ông Minh. Những câu chuyện của ông khiến bà Lan cảm thấy vui vẻ. Bà bắt đầu mở lòng hơn, dần dần xem ông Minh như một người bạn. Cảm giác cô đơn bỗng chốc nhẹ đi, và bà bắt đầu mơ về một cuộc sống mới. Một cuộc sống không còn trống vắng, không còn một mình. Mỗi ngày, bà càng mong ngóng những tin nhắn của ông Minh. Lời hứa hẹn rằng ông sẽ đưa bà sang Mỹ, sống một cuộc sống an nhàn, không phải lo nghĩ, càng khiến bà cảm thấy hạnh phúc. Bà bắt đầu nghĩ về việc thay đổi cuộc đời mình. Những tháng ngày dài trong sự lặng lẽ, những đêm dài trằn trọc, giờ đây bỗng có ý nghĩa. Có thể bà không còn trẻ, nhưng tình yêu chẳng phải là thứ mà tuổi tác có thể ngăn cản sao? Liệu mình có thể thực sự tìm thấy hạnh phúc lần nữa không? Có thể lắm chứ, bà tự nói với mình, ánh mắt sáng lên niềm hy vọng mới. Cuộc đời không có gì là muộn màng. Những tháng ngày trôi qua, tình cảm của bà dành cho ông Minh dần lớn lên, và ông cũng càng ngày càng chăm sóc bà nhiều hơn qua từng tin nhắn. Mỗi lần nhận được những câu chuyện của ông, bà cảm thấy như mình sống lại, như đang tìm thấy ánh sáng trong bóng tối. Từ một người phụ nữ già nua, sống trong cô đơn, bà Lan giờ đây thấy mình như một người trẻ lại. Bà không còn nhớ đến những tháng ngày dài trong sự vắng lặng. Nhưng bà đâu biết, tất cả chỉ là sự bắt đầu của một cái bẫy mà bà không thể ngờ tới. Lòng tin mà bà đặt vào ông Minh đang dẫn bà vào một vòng xoáy tồi tệ mà không ai có thể lường trước. Những ngày tháng trôi qua, bà Lan không thể phủ nhận rằng cuộc sống của mình đã thay đổi. Cảm giác cô đơn dần tan biến nhờ vào những tin nhắn ngày càng dày đặc từ ông Minh. Mỗi buổi sáng khi thức dậy, bà lại mở điện thoại, không phải để kiểm tra tin nhắn từ con cái hay bạn bè, mà là để đọc những lời yêu thương từ một người đàn ông mà bà chưa từng gặp mặt. Những câu chào hỏi nhẹ nhàng, những lời động viên chân thành khiến bà cảm thấy mình không còn là một bà lão cô đơn, mà là một người phụ nữ đặc biệt, được yêu thương và quan tâm. Chào bà, tôi lại nhớ bà rồi. Hôm nay trời đẹp, ở nơi tôi sống,
lá vàng rơi đầy, giống như những mùa thu xưa. Bà có thích mùa thu không? Những tin nhắn này xuất hiện đều đặn mỗi ngày, và bà Lan bắt đầu cảm thấy mình không thể thiếu chúng. Ông Minh dường như hiểu bà hơn bất kỳ ai khác. Ông biết bà thích nghe những câu chuyện về cuộc sống ở Mỹ, về những phong cảnh đẹp, về những lễ hội và các mùa trong năm. Ông luôn kể cho bà những câu chuyện về cuộc sống nơi xứ người, như thể bà là người bạn thân thiết duy nhất mà ông muốn chia sẻ. Bà Lan cảm thấy có một sự gắn kết vô hình, một sợi dây kết nối giữa hai người, dù họ chưa bao giờ gặp mặt. Bà bắt đầu nhớ ông Minh. Mỗi tối trước khi đi ngủ, bà lại nghĩ về ông, tự hỏi liệu ông có nhớ mình không. Những điều này khiến bà bớt đi cảm giác trống vắng và cảm nhận được sự ấm áp trong lòng. Đôi khi bà cũng nghĩ về việc gặp ông Minh ngoài đời, rằng có thể ông ta sẽ đưa bà sang Mỹ, nơi mà bà có thể sống an nhàn, không phải lo nghĩ về những ngày tháng cô đơn nữa. Dù bà biết mình đã không còn trẻ, nhưng tình yêu không có tuổi, phải không? Và trong trái tim bà cảm thấy như mình đang được yêu thương, dù chỉ qua những dòng chữ trên màn hình điện thoại. Một buổi sáng, bà nhận được một tin nhắn dài từ ông Minh. Lần này không phải những câu chuyện bình thường, mà là một lời đề nghị khiến bà sững sờ. Bà, tôi đang có một dự án từ thiện ở Mỹ, và tôi muốn bà tham gia vào một quỹ từ thiện toàn cầu. Chúng ta có thể cùng nhau giúp đỡ những người nghèo khổ. Hơn nữa, khi bà tham gia vào dự án này, tôi sẽ giúp bà làm thủ tục để sang Mỹ, nơi mà bà sẽ có một cuộc sống tốt đẹp hơn, không phải lo nghĩ gì nữa. Bà Lan đọc đi đọc lại những dòng chữ ấy, cảm thấy lòng mình rung động. Lời đề nghị này khiến bà cảm thấy như cuộc sống của mình đã bước sang một trang mới, một chương mới đầy hứa hẹn. Một quỹ từ thiện toàn cầu, giúp đỡ người nghèo, và quan trọng hơn là cơ hội để bà có thể sống ở Mỹ, gần ông Minh, được chăm sóc và yêu thương. Từ trước đến nay, bà Lan chỉ biết đến những công việc đơn giản, những người bạn già và những đứa con xa cách. Cả đời bà không nghĩ rằng sẽ có cơ hội được thay đổi cuộc sống đến vậy. Nhưng giờ đây, một cơ hội rõ ràng đang mở ra trước mắt bà. Những lời của ông Minh càng làm bà cảm thấy vững tin hơn vào quyết định của mình. Bà nghĩ về những ngày tháng tiếp theo, về cuộc sống mới mà bà sẽ có, nơi bà không còn phải sống trong sự cô đơn, mà có thể bắt đầu lại từ đầu, bắt đầu một cuộc sống đầy hy vọng, đầy yêu thương. Bà Lan bắt đầu lặng lẽ chuẩn bị cho bước chuyển này. Bà không nói với ai về những kế hoạch của mình, chỉ một mình bà âm thầm sắp xếp mọi thứ. Mỗi khi nhận được một tin nhắn từ ông Minh, bà cảm thấy như đang bước vào một thế giới mới, một thế giới đầy ánh sáng và hy vọng. Tình yêu, dù là tình yêu qua mạng, cũng đủ để làm trái tim bà ấm áp và đầy ắp niềm tin. Một tuần sau đó, bà Lan quyết định gửi tiền cho quỹ từ thiện mà ông Minh giới thiệu. Bà không nghi ngờ gì về ông, không hề có bất kỳ chút hoài nghi nào trong lòng. Mọi thứ có vẻ quá hoàn hảo, và bà tưởng rằng cuối cùng, cuộc đời mình đã bước sang một trang mới. Mình sẽ giúp đỡ người khác, và mình cũng sẽ có cơ hội sống một cuộc sống an nhàn, bên người mà mình yêu thương. Bà nghĩ, cuộc sống bỗng nhiên sáng sủa hơn bao giờ hết. Nhưng ai có thể ngờ rằng, sau những lời hứa ngọt ngào ấy, một cái bẫy lớn đang chờ đợi bà. Chỉ một bước nữa thôi, bà sẽ rơi vào trong đó, và chẳng bao giờ thoát ra được. Bà Lan ngồi lặng lẽ trong ngôi nhà nhỏ của mình, nhìn ra cửa sổ nơi ánh sáng buổi chiều đổ xuống, xuyên qua những tán lá cây, tạo nên một không gian yên bình và tĩnh lặng. Bà nhấn mở chiếc điện thoại. Một lần nữa, ánh sáng từ màn hình lại phản chiếu lên khuôn mặt đã bắt đầu nhuốm màu thời gian của bà. Dòng tin nhắn quen thuộc từ ông Minh lại hiện lên trên màn hình. Đây không phải là lần đầu tiên, nhưng lần này có điều gì đó khiến bà cảm thấy khác biệt. Bà, hôm nay tôi có tin vui muốn chia sẻ với bà. Sau khi nói chuyện với các đối tác ở Mỹ, tôi đã thuyết phục được họ đưa bà tham gia vào một dự án từ thiện quốc tế rất lớn. Dự án này không chỉ mang lại lợi ích cho những người nghèo, mà còn giúp bà có một cơ hội thay đổi cuộc sống. Lời lẽ của ông Minh vẫn ngọt ngào, vẫn đầy hứa hẹn,
và vẫn khiến trái tim bà Lan cảm thấy ấm áp. Bà Lan không thể tin vào tai mình. Cả đời mình, bà chưa bao giờ tưởng tượng mình có thể tham gia vào một dự án lớn như vậy. Chưa bao giờ nghĩ rằng mình sẽ được sống một cuộc đời khác biệt, xa rời những ngày tháng tẻ nhạt trong ngôi nhà nhỏ của mình. Tất cả những gì bà muốn là một sự thay đổi, dù nhỏ, trong cuộc sống. Tôi sẽ giúp bà sắp xếp mọi thứ. Bà sẽ có cuộc sống an nhàn ở Mỹ, được chăm sóc và có thể cùng tôi làm việc trong những dự án từ thiện này. Đây là cơ hội tuyệt vời để bà có một cuộc sống mới, không phải lo nghĩ gì cả. Bà Lan nhắm mắt lại, để những lời nói ấy ngấm vào tâm trí. Một cơ hội như vậy, liệu có ai từ chối được? Một cuộc sống không phải lo lắng về tiền bạc, không phải đối diện với nỗi cô đơn của tuổi già. Những gì ông Minh hứa hẹn đều là những điều bà không dám mơ ước. Và giờ đây, bà thấy như mình đang đứng trước cánh cửa của một thế giới mới. Nhưng bà Lan vẫn chưa hề biết rằng mình đang đứng trước một quyết định sẽ thay đổi cả cuộc đời mình. Sau những lời động viên ấy, bà Lan cảm thấy mình như có thêm sức mạnh. Cuộc sống của bà sẽ không còn tẻ nhạt nữa. Bà sẽ có một tương lai mới, có thể đi du lịch, sống ở một đất nước phát triển, nơi không còn những lo âu về cơm áo gạo tiền, không còn phải tự gánh vác mọi thứ như ở đây. Tối hôm đó, bà quyết định gọi điện cho con gái mình, một người phụ nữ đã lập gia đình và sống xa bà. Bà chưa bao giờ chia sẻ với con gái về chuyện tình cảm của mình, vì bà không muốn làm phiền con cái. Nhưng lần này, bà cảm thấy cần phải nói cho con biết, cho dù bà không muốn làm con lo lắng. Con à, mẹ có chuyện muốn nói. Mẹ đã gặp một người qua mạng, một người đàn ông tốt, anh ta là Việt kiều ở Mỹ. Mẹ sẽ sang đó sống một thời gian và tham gia vào một dự án từ thiện quốc tế. Mẹ muốn cho mình một cơ hội mới, con ạ. Đầu dây bên kia im lặng một lúc, rồi con gái bà nhẹ nhàng đáp lại. Mẹ à, mẹ có chắc chắn không? Đừng tin vào những chuyện như vậy dễ dàng lắm, nhất là trên mạng. Mẹ đã lớn tuổi rồi, đừng để người khác lợi dụng mình. Bà Lan im lặng một lúc, cảm thấy lời khuyên của con cũng có lý. Nhưng trong lòng bà, những gì ông Minh đã hứa hẹn lại quá hấp dẫn. Làm sao bà có thể từ chối được cơ hội mà cuộc đời này đã cho mình? Bà biết con gái mình lo lắng, nhưng bà cũng không thể phủ nhận rằng mình cảm thấy vui khi nhận được sự quan tâm từ ông Minh. Mẹ hiểu, nhưng đây là cơ hội lớn. Mẹ sẽ cẩn thận mà. Con đừng lo cho mẹ. Sau cuộc gọi đó, bà Lan lại chìm vào suy nghĩ. Những lời của con gái làm bà do dự, nhưng không thể phủ nhận rằng bà đang rất cần một sự thay đổi. Cuộc sống của bà đã quá đơn điệu. Bà muốn tìm lại niềm vui, muốn sống những ngày tháng còn lại của mình không còn cô đơn, không còn lo lắng về quá khứ. Ngày hôm sau, bà Lan tiếp tục nhận những tin nhắn từ ông Minh. Ông ta đã bắt đầu đề nghị bà gửi một khoản tiền để tham gia vào quỹ từ thiện mà ông đã nói đến trước đó. Đó là bước đầu tiên, ông Minh bảo, để đảm bảo rằng bà thực sự nghiêm túc với dự án này và muốn tham gia. Số tiền mà ông Minh yêu cầu không phải là một khoản lớn, và bà Lan nghĩ rằng đây là một bước đầu tiên để mở ra cánh cửa mới. Bà cứ yên tâm, sau khi bà gửi tiền, chúng ta sẽ hoàn tất thủ tục và tôi sẽ giúp bà chuẩn bị mọi thứ để sang Mỹ. Cuộc sống của bà sẽ thay đổi hoàn toàn. Bà Lan không hề nghi ngờ, trái tim bà tin tưởng hoàn toàn vào ông Minh. Bà nghĩ rằng ông ta là một người tốt, một người thật sự muốn giúp đỡ bà. Và thế là bà quyết định gửi số tiền mà ông Minh yêu cầu mà không chút đắn đo. Bà tin rằng tất cả những lời ông nói đều là sự thật. Bà lại bắt đầu mơ về cuộc sống sắp tới, nơi không còn cô đơn, không còn những ngày dài mệt mỏi trong ngôi nhà nhỏ ấy. Bà Lan nghĩ rằng mình đã tìm thấy ánh sáng cuối đường hầm và mọi thứ sẽ tốt đẹp từ đây. Nhưng bà đâu biết rằng cái bẫy mà bà đã vô tình bước vào đang ngày càng khép lại, và chỉ một thời gian ngắn nữa thôi, bà sẽ hiểu rằng mọi thứ chỉ là một trò lừa đảo khủng khiếp. Bà Lan đã gửi tiền cho ông Minh và cảm giác tự tin rằng cuộc đời mình sắp bước sang một trang mới. Cảm giác ấy thật tuyệt vời. Hàng ngày,
bà vẫn nhận những tin nhắn từ ông Minh, những lời động viên, những câu hỏi thăm và cả những lời hứa hẹn về một tương lai tươi sáng ở Mỹ. Bà cảm thấy mình là người phụ nữ đặc biệt nhất trên thế giới. Cảm giác được yêu thương, được quan tâm sau bao nhiêu năm tháng cô đơn khiến bà say mê. Như thể tất cả những gì bà đã mất trong suốt những năm qua bỗng nhiên trở lại. Nhưng một hôm, khi bà Lan nhận được một cuộc gọi từ một người phụ nữ lạ, cảm giác ấy bỗng chốc tan biến. Người phụ nữ này tự giới thiệu là Mai, một người làm việc trong tổ chức mà ông Minh đang quản lý. Mai nói rằng bà có thể giúp đỡ bà Lan tiếp tục tiến hành thủ tục để đi Mỹ, nhưng có một số vấn đề liên quan đến khoản tiền bà đã gửi cho quỹ từ thiện. Chào bà, tôi là Mai. Tôi biết bà đang mong chờ để sang Mỹ và tham gia dự án từ thiện của ông Minh, nhưng tôi phải thông báo một số điều. Giọng nói của Mai nghe có vẻ nghiêm túc, nhưng bà Lan không cảm nhận được sự bất thường. Bà chỉ mong đợi nghe thêm những thông tin về cách thức tiến hành. Tuy nhiên, Mai không đi thẳng vào vấn đề mà lại hỏi bà về những khoản tiền bà đã gửi. Bà Lan, bà có chắc chắn rằng những khoản tiền này đã được chuyển đúng vào quỹ từ thiện không? Chúng tôi đã gặp phải một vài sự cố với các đối tác ở nước ngoài. Một số tài khoản đã bị lừa đảo và chúng tôi muốn xác nhận lại mọi thứ. Bà Lan sững người, cảm giác không yên lòng bỗng nhiên dâng lên. Bà không hiểu chuyện gì đang xảy ra, tại sao đột nhiên lại có sự nghi ngờ như vậy. Bà nghĩ ngay đến ông Minh và tự hỏi liệu có phải ông ta đang gặp phải vấn đề gì không? Tuy nhiên, bà vẫn giữ bình tĩnh và đáp lại. Tôi không hiểu chuyện này. Ông Minh nói rằng đây là một dự án từ thiện lớn và tôi hoàn toàn tin tưởng vào ông ấy. Mọi chuyện đều rõ ràng. Mai không trả lời ngay mà lại yêu cầu bà Lan cung cấp thêm thông tin về các khoản tiền gửi của bà. Cảm giác bất an trong lòng bà ngày càng tăng lên, nhưng bà vẫn chưa muốn hoài nghi quá sớm. Mai tiếp tục nói rằng việc xác nhận các khoản tiền là cần thiết để đảm bảo rằng không có ai bị lừa. Bà Lan cảm thấy như mình đang bị đưa vào một vòng xoáy lạ lẫm. Tối hôm đó, bà Lan nằm trên giường, trằn trọc không thể ngủ được. Câu chuyện với Mai khiến bà bối rối. Bà quyết định không nói gì với con gái vì không muốn làm phiền thêm. Nhưng có điều gì đó trong lòng bà đã bắt đầu dao động. Liệu mình có bị lừa không? Liệu ông Minh có phải là một kẻ lừa đảo? Những câu hỏi ấy cứ lặp đi lặp lại trong đầu bà. Bà Lan không thể ngừng suy nghĩ về Mai và những điều bà ta đã nói. Sự nghi ngờ trong lòng bà ngày càng lớn, nhưng cùng lúc, niềm tin vào ông Minh lại khiến bà không muốn tin vào những lời cảnh báo ấy. Bà lại lấy điện thoại, mở Zalo lên, đọc lại những tin nhắn cũ từ ông Minh. Lời lẽ ngọt ngào, sự chăm sóc, sự quan tâm khiến bà không thể tin rằng ông Minh lại có thể là người lừa đảo. Ngày hôm sau, bà tiếp tục nhận được những tin nhắn từ ông Minh, những lời an ủi, động viên rằng mọi chuyện vẫn ổn. Tuy nhiên, những lời của ông Minh lần này lại có vẻ như hơi vội vàng hơn bình thường. Ông khuyên bà tiếp tục gửi thêm một khoản tiền nữa để hoàn tất thủ tục và hứa rằng khi mọi việc xong xuôi, bà sẽ nhận được một vé máy bay và giấy tờ để đi Mỹ. Bà Lan, mọi thứ sắp xong rồi. Chúng tôi chỉ cần chút nữa thôi và bà sẽ có thể sang Mỹ sống cuộc sống mà bà hằng mơ ước. Chỉ cần thêm một khoản nhỏ nữa, mọi việc sẽ ổn. Bà Lan không biết phải làm gì. Cảm giác bất an vẫn còn đó. Nhưng những lời ông Minh nói lại dễ dàng khiến bà quên đi những suy nghĩ ấy. Cuối cùng, bà quyết định gửi thêm tiền, nghĩ rằng đây chỉ là một phần trong thủ tục và nếu không gửi, có thể mọi chuyện sẽ bị đình trệ. Nhưng rồi, vào một buổi sáng, khi bà Lan thức dậy và mở điện thoại lên, một tin nhắn mới khiến trái tim bà thắt lại. Đó là tin nhắn từ một người khác, không phải ông Minh, mà là một người phụ nữ lạ tự xưng là Mai. Nhưng lần này, giọng điệu và lời lẽ của cô ta đã hoàn toàn thay đổi. Chào bà Lan, tôi rất tiếc phải thông báo rằng quỹ từ thiện mà bà tham gia đã bị phá sản. Số tiền bà đã gửi không thể hoàn lại được. Xin bà hãy đừng lo lắng, chúng tôi sẽ tìm cách giúp bà trong khả năng có thể. Bà Lan không tin vào mắt mình. Cô ta nói là quỹ đã phá sản.
nhưng bà đã gửi tiền vào đó để làm từ thiện. Đâu phải là một trò đùa hay một sự nhầm lẫn. Bà bắt đầu cảm thấy sụp đổ, cảm giác bị lừa dối như thể trời đất đảo lộn. Những nghi ngờ trước đó, những cảm giác không yên lòng giờ đây đã trở thành sự thật. Bà Lan ngồi thừ người, trái tim quặn thắt và cô đơn lại bắt đầu tràn ngập trong lòng bà. Cái bẫy mà bà không nhận ra đang dần khép lại. Bà Lan không thể ngừng nghĩ về những khoản tiền đã gửi, về những lời hứa của ông Minh và về những giấc mơ đẹp đẽ mà bà đã xây dựng trong tâm trí. Tất cả những gì bà muốn bây giờ là một chút hy vọng, nhưng hy vọng ấy giờ chỉ còn là một sự phản bội tàn nhẫn. Bà Lan ngồi bần thần trong chiếc ghế bành cũ, mắt nhìn vào màn hình điện thoại. Tin nhắn từ Mai vẫn còn hiển thị trên đó, nhưng bà không thể đọc thêm nữa. Cả cuộc đời bà, chưa bao giờ bà cảm thấy thất vọng đến vậy. Những gì bà đã tin tưởng, những lời ông Minh nói, tất cả bỗng chốc trở thành một trò đùa ác nghiệt. Quỹ từ thiện đã phá sản, những gì bà gửi đi không thể lấy lại. Bà muốn khóc, nhưng nước mắt lại không chịu rơi. Tâm trí bà như tê liệt, không thể suy nghĩ được gì ngoài cảm giác bị lừa dối. Bà Lan cảm thấy như mình đã bị kéo vào một vòng xoáy không lối thoát. Mọi thứ, từ lúc bắt đầu đến giờ, đã quá hoàn hảo để có thể là sự thật. Làm sao bà có thể tin vào những lời nói đẹp đẽ như vậy, vào một người đàn ông mà bà chưa bao giờ gặp mặt? Mình đã mất tất cả. Bà nghĩ, cảm giác hụt hẫng đè nặng lên tâm trí. Những tưởng bà đã tìm được tình yêu, tìm được một lý do để tiếp tục sống những ngày tháng còn lại với niềm vui và hy vọng. Nhưng bây giờ, mọi thứ chỉ còn lại những ký ức đau đớn và sự xót xa không thể chấp nhận. Bà đã tin vào lời hứa của ông Minh, đã giao hết mọi niềm tin của mình vào một người mà bà nghĩ sẽ mang lại niềm vui cho bà. Không thể nào, phải có lý do gì đó chứ. Phải có ai đó giúp tôi giải quyết chuyện này, bà tự nhủ, nhưng không biết phải bắt đầu từ đâu. Bà nhớ lại những cuộc trò chuyện qua Zalo, nhớ lại từng tin nhắn ông Minh đã gửi. Mỗi tin nhắn đều tràn đầy tình cảm, mỗi lời nói đều mang theo sự quan tâm, chăm sóc như thể ông ta là một người thân thiết, một người luôn ở bên bà trong những giây phút tăm tối nhất. Nhưng giờ bà hiểu rằng tất cả chỉ là giả dối. Cảm giác bị phản bội từ người mà bà tưởng sẽ giúp đỡ mình, người mà bà tưởng sẽ mang lại tình yêu vào cuối đời, giờ đây khiến bà không thể chịu đựng nổi. Bà bắt đầu lục lại những tin nhắn cũ, đọc lại những lời hứa hẹn mà ông Minh đã nói. Nhưng không còn gì nữa. Những lời hứa ấy giờ chỉ là những con chữ vô nghĩa, không còn sự thật nào đằng sau chúng. Tối hôm đó, bà Lan không ngủ được. Cả đêm, bà chỉ nằm trằn trọc, suy nghĩ về mọi thứ. Dù cố gắng ngừng nghĩ về ông Minh, nhưng những gì ông ta đã làm vẫn cứ ám ảnh bà. Bà không thể chấp nhận rằng mình đã bị lừa một cách dễ dàng như vậy. Bà đã đặt hết niềm tin vào ông Minh, và giờ đây, bà chỉ còn lại sự trống vắng và cảm giác bẽ bàng. Sáng hôm sau, bà quyết định phải làm gì đó. Cảm giác không thể chờ đợi thêm nữa khiến bà càng thêm quyết tâm. Bà gọi điện cho con gái. Mặc dù con gái bà đã nhiều lần nhắc nhở bà về việc phải cẩn thận với những người lạ, nhưng bà vẫn nghĩ rằng mình đã tìm được cơ hội cuối cùng. Tuy nhiên, giờ đây, bà không còn sự lựa chọn nào khác ngoài việc tìm kiếm sự giúp đỡ từ con gái. Con ơi, mẹ không thể làm được nữa. Mẹ đã mất tiền rồi. Tất cả những gì mẹ tin tưởng đều là lừa dối. Con ơi, giúp mẹ với. Lời nói của bà vang lên như một tiếng thét trong lòng, nhưng con gái bà lại không biết phải làm gì. Cô ấy cũng cảm thấy bất lực khi thấy mẹ mình phải đối diện với nỗi đau này. Cuộc gọi của bà đã làm con gái bà lo lắng, và cô ấy nhanh chóng quyết định sẽ về nhà bà để giúp đỡ. Bà Lan cũng không còn sự lựa chọn nào khác ngoài việc chờ đợi sự giúp đỡ từ con cái. Trong suốt những ngày tiếp theo, bà Lan cố gắng tìm hiểu thêm về nhóm lừa đảo mà mình đã bị cuốn vào. Cảm giác bị lừa dối và sự thất vọng đã khiến bà không thể đứng yên. Mỗi lần nhớ lại những lời ông Minh nói, bà lại cảm thấy nhói đau trong lòng. Một người phụ nữ như bà, ở tuổi này, đáng lẽ ra phải được sống yên bình,
an nhàn, nhưng thay vào đó, bà lại bị lừa dối một cách tàn nhẫn. Dù vậy, bà không thể từ bỏ. Bà quyết định sẽ tiếp tục điều tra, sẽ tìm ra sự thật. Bà không thể để mình bị đánh bại bởi một trò lừa đảo. Bà nghĩ đến việc liên hệ với cảnh sát, nhờ họ giúp đỡ. Nhưng những nghi ngờ lại dâng lên trong lòng bà. Nếu bà báo với cảnh sát, liệu họ có giúp bà lấy lại tiền hay không? Liệu mọi chuyện có trở nên phức tạp hơn? Bà lại nghĩ đến cháu gái Minh Anh, người mà bà đã yêu thương như con ruột. Cô ta có thể là người đứng sau mọi chuyện này. Liệu cô ta có liên quan đến những gì đã xảy ra? Bà không thể tin rằng một người thân trong gia đình lại có thể làm điều đó với bà. Nhưng dần dần, mọi thứ bắt đầu sáng tỏ hơn và bà cảm nhận được sự phản bội từ chính người thân của mình. Sao cháu lại làm thế? Sao lại đối xử với bà như vậy? Câu hỏi này cứ lặp đi lặp lại trong đầu bà Lan. Cảm giác sụp đổ, đau đớn và bị phản bội trong chính gia đình khiến bà không thể chịu đựng được nữa. Nhưng cuộc sống không thể dừng lại ở đây. Bà quyết định phải tìm ra sự thật, dù phải đối diện với điều gì đi nữa. Bà Lan không thể ngừng suy nghĩ về những gì đã xảy ra. Cả đêm qua, bà chỉ nằm trằn trọc, mắt mở to nhìn vào trần nhà. Những cảm xúc mâu thuẫn dâng lên trong lòng. Một mặt, bà cảm thấy bẽ bàng vì đã dễ dàng tin vào ông Minh. Nhưng mặt khác, bà lại không thể nào chấp nhận sự thật mà mình đang đối diện. Bà muốn tìm ra câu trả lời, muốn hiểu rõ sự thật đằng sau những lời dối trá này. Bà quyết định sẽ không bỏ cuộc, dù cho nỗi đau đã quá lớn. Cuộc sống của bà, sau những tháng ngày cô đơn, dường như chỉ còn một chút hy vọng mà ông Minh đã mang lại. Nhưng giờ đây, bà hiểu rằng tất cả những gì mình từng mơ ước đều chỉ là một chiếc bẫy. Cảm giác như mình đã bị kéo vào một vòng xoáy không lối thoát. Bà Lan bắt đầu lục lại những tin nhắn mà ông Minh gửi. Bà tìm thấy một số chi tiết mà trước đây bà chưa để ý. Một trong số đó là cách ông Minh luôn khẳng định rằng quỹ từ thiện đang có sự phát triển lớn mạnh và cần bà tham gia. Những lời hứa hẹn về một cuộc sống an nhàn ở Mỹ, về những dự án từ thiện rộng lớn đều khiến bà cảm thấy quá đẹp để là sự thật. Bà không muốn tin rằng mình đã bị lừa, nhưng mỗi khi nhớ lại những cuộc trò chuyện với ông Minh, bà không thể không cảm thấy có gì đó không đúng. Lần đầu tiên trong suốt nhiều tháng qua, bà Lan cảm thấy lo sợ. Những nghi ngờ mà bà không muốn đối diện giờ đây đã trở thành sự thật. Dù bà đã cảm thấy đau đớn vì sự phản bội, nhưng giờ đây, bà càng thêm bối rối và hoang mang, không biết phải làm gì tiếp theo. Nếu tất cả đều là giả dối, vậy tôi sẽ làm gì với số tiền đã mất? Bà tự hỏi. Một sáng, khi đang suy nghĩ về mọi thứ, bà bỗng nhận được một cuộc gọi từ một số lạ. Lần này, giọng nói ở đầu dây là một người đàn ông. Ông ta tự xưng là cảnh sát và nói rằng ông đang điều tra một vụ lừa đảo liên quan đến một quỹ từ thiện quốc tế mà bà Lan đã tham gia. Ông yêu cầu bà cung cấp thêm thông tin về số tiền mà bà đã gửi cho ông Minh. Bà có biết rằng mình đã gửi tiền vào một tổ chức lừa đảo không? Và chúng tôi đã có thông tin rằng người đứng đầu tổ chức đó là một trong những người mà bà từng tin tưởng. Giọng nói của người đàn ông đầy nghiêm trọng. Ông Minh đã lừa tôi. Bà Lan nghẹn ngào hỏi, không thể tin vào những gì mình vừa nghe. Rất tiếc, nhưng đúng là như vậy. Và chúng tôi đã phát hiện rằng người đứng sau tổ chức này chính là cháu gái của bà. Bà Lan như chết lặng. Cháu gái của bà, Minh Anh, cô cháu mà bà đã yêu thương và tin tưởng như con ruột. Cảm giác nghẹn thở khiến bà không thể thốt lên lời. Thật không thể tin nổi. Làm sao có thể? Tại sao Minh Anh lại làm điều đó với bà? Cả một đời yêu thương, nuôi nấng, vậy mà cuối cùng cô ta lại phản bội bà một cách tàn nhẫn như thế. Không thể nào, bà Lan lẩm bẩm. Mắt bà bắt đầu mờ đi vì nước mắt. Chúng tôi sẽ tiếp tục điều tra. Bà có thể giúp đỡ nếu muốn, nhưng nếu bà muốn bảo vệ quyền lợi của mình, chúng tôi khuyên bà nên tránh xa những người này ngay lập tức. Người đàn ông từ đầu dây bên kia nói thêm trước khi cúp máy. Bà Lan ngồi bất động, không biết phải làm gì tiếp theo.
Trái tim bà như vỡ vụn. Những tháng ngày qua, bà đã sống trong niềm tin rằng ông Minh là người sẽ thay đổi cuộc đời bà. Nhưng giờ đây, mọi thứ bỗng dưng sụp đổ trong nháy mắt. Minh Anh, cháu gái của bà, người mà bà từng tin tưởng hơn ai hết, lại chính là người đứng sau mọi chuyện. Nỗi đau không chỉ đến từ sự lừa dối của ông Minh, mà còn từ chính người thân trong gia đình, người mà bà đã luôn nghĩ rằng sẽ không bao giờ làm tổn thương bà. Bà cảm thấy như toàn bộ thế giới xung quanh đã tan vỡ, không còn một chút hy vọng nào. Sao lại là cháu? Cháu là người tôi yêu thương nhất, sao cháu lại làm thế với tôi? Bà thầm tự hỏi, nhưng không thể tìm ra lời giải đáp. Bà không thể ngồi im, không thể chấp nhận sự thật này. Bà phải làm gì đó. Dù sự đau đớn đang gặm nhấm trái tim bà không thể để mình bị đánh bại hoàn toàn. Bà bắt đầu gọi cho con gái mình, báo cho cô ấy về sự việc này. Con ơi, mẹ cần con giúp mẹ tìm ra sự thật. Cháu Minh Anh là người đứng sau tất cả, con phải giúp mẹ. Con gái bà từ đầu dây bên kia cũng không tin vào những gì bà Lan nói. Nhưng khi bà kể lại mọi thứ, cô ấy không còn chút nghi ngờ nào nữa. Đoán được rằng Minh Anh có thể liên quan đến một tổ chức lừa đảo, con gái bà quyết định sẽ giúp bà tìm ra sự thật, dù biết rằng mọi chuyện sẽ rất khó khăn. Chúng ta phải làm rõ mọi thứ. Mẹ, con sẽ về ngay và giúp mẹ. Con gái bà nói, trong giọng nói chứa đầy sự lo lắng. Kể từ hôm bà Lan nhận được cuộc gọi của cảnh sát, mọi thứ trong cuộc sống bà bỗng chốc đảo lộn. Những ngày tháng tưởng chừng như bình yên, giờ đây bỗng hóa thành cơn ác mộng không thể tỉnh giấc. Bà không ngừng nghĩ về Minh Anh, về sự phản bội mà cô cháu gái của bà đã gây ra. Bà cảm thấy như cả thế giới sụp đổ, không còn sự an toàn nào cho bà trong chính ngôi nhà của mình. Con gái bà Lan đã nhanh chóng về nhà sau khi nghe tin. Cô ấy không thể tin được những gì mẹ mình kể lại, và càng không thể chấp nhận được sự thật rằng Minh Anh, người mà bà Lan đã hết lòng yêu thương, lại là người đứng sau tất cả những gì bà đã trải qua. Mỗi lần nhớ lại những ngày tháng chăm sóc Minh Anh, những lần bà làm mọi thứ để cho cô ta có cuộc sống tốt hơn, bà cảm thấy như mình bị xé nát. Cô ấy đã phản bội bà, và bà Lan không thể hiểu tại sao. Bà Lan, mặc dù đau đớn, vẫn quyết tâm phải làm gì đó. Nhưng cái cảm giác bẽ bàng khi chính người thân của mình lại làm điều đó với mình thật sự khiến bà không thể thở nổi. Bà không biết phải làm gì nữa, và càng lúc càng cảm thấy như mình không thể bước tiếp. Vài ngày sau, bà Lan quyết định gặp Minh Anh. Bà không thể sống trong sự hoang mang và những câu hỏi không lời giải đáp nữa. Bà phải đối diện với cô ta, phải nghe lời giải thích, dù cho bà biết rằng bất cứ câu trả lời nào cũng không thể chữa lành vết thương lòng này. Nhưng bà muốn biết, muốn hiểu tại sao Minh Anh lại có thể làm điều đó. Minh Anh, khi nhận được tin bà Lan muốn gặp, đã đồng ý ngay. Cô ta không hề tỏ ra bất ngờ hay cảm thấy tội lỗi. Khi bà Lan gặp Minh Anh tại quán cà phê quen thuộc của hai bà cháu, vẻ mặt của Minh Anh không có chút dao động. Cô ta vẫn bình thản, như thể không có gì xảy ra. Cháu biết mẹ không thể hiểu được. Mẹ đã luôn yêu thương cháu, nhưng cuộc sống này không dễ dàng như mẹ nghĩ đâu. Minh Anh nói, giọng điềm tĩnh, như thể đang nói về một công việc bình thường. Bà Lan nhìn vào đôi mắt của Minh Anh, tìm kiếm sự thật, tìm kiếm lời giải thích cho sự phản bội này. Nhưng không, cô ta không có vẻ gì là hối hận. Những lời bà Lan muốn nói nghẹn lại trong cổ họng. Cháu làm vậy là vì mẹ không hiểu. Cháu cần tiền, cháu cần một cuộc sống khác. Và bà không hiểu cháu đã phải chịu đựng những gì. Cháu phải làm như vậy để có thể sống. Minh Anh nói, ánh mắt cô ta lạnh lùng. Bà Lan không thể tin vào những gì mình vừa nghe. Những lời mà Minh Anh thốt ra khiến bà cảm thấy choáng váng. Đau đớn nhất không phải là việc Minh Anh đã làm, mà là thái độ của cô ta, sự thản nhiên, như thể đó là điều đương nhiên phải làm. Nhưng tại sao lại là tôi, Minh Anh? Tại sao lại làm điều này với bà? Bà đã làm gì sai? Sao cháu lại đối xử với bà như thế? Bà Lan nghẹn ngào hỏi.
giọng đầy đau đớn. Minh Anh im lặng một lúc rồi mới nói tiếp. Bà không hiểu, bà không biết cảm giác của một người trẻ tuổi khi bị bỏ rơi. Bà sống một mình, nhưng cháu không thể làm vậy. Cháu cần tiền để thay đổi cuộc đời mình, và cháu không thể chỉ sống trong sự nghèo khổ mãi được. Những gì bà nghĩ là tốt cho cháu, bà không bao giờ hiểu được đâu. Câu trả lời đó khiến bà Lan càng thêm sững sờ. Minh Anh đã không chỉ lừa dối bà về quỹ từ thiện, mà còn coi mọi hành động của mình như một sự cần thiết để thay đổi cuộc sống, mà không hề nghĩ đến những đau đớn mà bà phải chịu. Đối với Minh Anh, bà Lan chỉ là một con cờ, một nạn nhân mà cô ta có thể lợi dụng để thực hiện mục tiêu của mình. Vậy là cháu đã lợi dụng bà, lợi dụng tình yêu thương mà bà dành cho cháu sao? Bà Lan hỏi, giọng run run. Minh Anh không trả lời ngay lập tức. Cô ta chỉ im lặng nhìn vào bà Lan một cách lạnh lùng. Một vài giây trôi qua như vô tận, và cuối cùng cô ta nói, đúng vậy, cháu cần tiền và cháu cần một cuộc sống khác. Cháu đã sống trong sự thiếu thốn quá lâu rồi. Cháu không thể tiếp tục như vậy nữa. Câu trả lời này khiến trái tim bà Lan như vỡ vụn. Bà không ngờ những ngày tháng yêu thương, những hy sinh mà bà dành cho Minh Anh lại trở thành lý do để cô ta lợi dụng. Trong mắt Minh Anh, bà chỉ là một phương tiện, một người có thể giúp cô ta đạt được mục đích của mình. Bà Lan không thể kìm nén được nữa. Nước mắt bà chảy dài trên má. Sao cháu lại làm vậy? Minh Anh, bà đã yêu thương cháu như con ruột mà. Bà thốt lên, giọng nghẹn ngào. Minh Anh nhìn bà với ánh mắt lạnh lùng, không chút xúc động. Cô ta đứng dậy, hờ hững nói, cháu không cần bà thương hại. Cháu đã chọn con đường này rồi, và bà cũng không thể thay đổi được gì đâu. Bà Lan ngồi bất động, trái tim như bị xé toạc. Mọi thứ mà bà tin tưởng giờ đây chỉ là một sự dối trá tàn nhẫn. Cảm giác bị phản bội từ chính người thân trong gia đình, từ cô cháu mà bà đã yêu thương như con ruột, khiến bà không thể chịu đựng thêm nữa. Bà Lan ngồi bất động trong quán cà phê, không thể tin vào những gì vừa diễn ra. Những lời nói của Minh Anh như những nhát dao cắt vào trái tim bà. Cô cháu mà bà đã nuôi dưỡng, đã yêu thương như con ruột, giờ đây lại đứng trước mặt bà với ánh mắt lạnh lùng, không chút cảm xúc. Bà đã không còn gì để nói. Mọi câu hỏi, mọi lý do mà bà cố gắng tìm kiếm trong suốt cuộc trò chuyện chỉ khiến bà cảm thấy mệt mỏi và thất vọng hơn. Tại sao cháu lại làm thế? Bà không thể ngừng hỏi chính mình câu hỏi ấy. Tại sao Minh Anh lại lựa chọn con đường phản bội này? Tại sao cô ta lại lợi dụng tình yêu thương mà bà đã dành cho cô ta? Mình đã làm gì sai? Mình đã yêu thương cô ấy, đã chăm sóc cô ấy từ khi còn bé. Sao cô ấy lại có thể đối xử với mình như thế? Cảm giác tội lỗi và mất mát bắt đầu bao trùm lấy tâm trí bà. Bà không hiểu nổi sự thay đổi trong Minh Anh. Cô ta không phải là một đứa trẻ, mà là một người phụ nữ trưởng thành. Sao lại có thể làm tổn thương người thân của mình như vậy? Lúc này, bà Lan mới nhận ra rằng không chỉ có mình bà phải chịu đựng sự mất mát này. Minh Anh cũng đã mất đi một phần của tình cảm gia đình, mất đi người bà yêu thương và tin tưởng. Nhưng dù vậy, bà vẫn không thể tha thứ được. Cái đau đớn mà bà cảm nhận được không chỉ đến từ việc mất tiền, mà là từ việc mất đi sự tin tưởng vào chính gia đình mình. Ngày hôm đó, bà Lan về nhà, nhưng trong lòng bà không còn yên bình như trước nữa. Mọi thứ giờ đây giống như một mớ bòng bong. Bà đã không chỉ mất đi một phần tài sản, mà còn mất đi lòng tin vào những người mà bà đã yêu thương và tin tưởng. Tình yêu thương đã trở thành một công cụ lợi dụng. Cái bẫy mà bà không hề nhận ra từ đầu giờ đã đóng chặt lại. Bà không thể ngừng suy nghĩ về Minh Anh. Những tháng ngày bà đã dành để chăm sóc cô ta, những lời hứa hẹn của cô ta về một tương lai tốt đẹp, tất cả đều tan vỡ. Bà tự hỏi liệu Minh Anh có thật sự biết rằng cô ta đã phá hủy mọi thứ, không chỉ với bà mà còn với chính mình. Làm sao cô ta có thể tiếp tục sống với hành động này? Trong đêm tĩnh mịch, bà Lan lại lấy điện thoại ra, nhưng lần này không phải để kiểm tra tin nhắn từ ông Minh hay Minh Anh.
Bà không còn muốn liên lạc với những người đã lừa dối bà. Bà chỉ muốn sống trong yên bình và không bị quấy rầy thêm. Nhưng lòng bà vẫn không thể nguôi ngoai, vẫn có những câu hỏi chưa được trả lời. Mình đã làm gì sai? Mình yêu thương họ, mình đã tin tưởng họ. Bà Lan tự hỏi, không thể chấp nhận sự thật. Ngày hôm sau, con gái bà quay lại và bà kể cho con nghe về cuộc gặp gỡ với Minh Anh. Cô ấy lặng im nghe bà kể hết mọi chuyện, không nói gì, chỉ thỉnh thoảng liếc nhìn bà, đôi mắt đầy sự lo lắng. Bà Lan không biết phải làm gì, chỉ cảm thấy sự bối rối trong lòng càng lớn. Cô ấy bảo bà đừng quá đau buồn và cố gắng tìm cách vượt qua, nhưng bà biết rằng điều này không dễ dàng. Mẹ đã làm hết sức rồi. Con không thể thay đổi những gì đã xảy ra, nhưng con có thể giúp mẹ tìm cách lấy lại sự yên bình trong lòng. Con gái bà nói, nhưng trong giọng nói của cô ấy có điều gì đó không ổn. Cô ấy cũng không biết phải giúp mẹ thế nào. Cảm giác không thể làm gì khiến con gái bà cảm thấy bất lực. Bà Lan cảm nhận được sự cô đơn lại tràn về. Dù có con gái bên cạnh, nhưng nỗi đau mà bà trải qua quá lớn, quá nặng nề. Bà không thể tìm được cách nào để xóa nhòa đi nỗi đau ấy. Mọi thứ như đang vỡ vụn trong tay bà. Sự phản bội này quá lớn, và dù con gái có an ủi, bà vẫn không thể thoát khỏi cảm giác bị bỏ rơi, bị lừa dối. Ngày qua ngày, bà vẫn sống trong ngôi nhà nhỏ bên bờ sông, nhưng không còn sự yên bình như trước. Bà không còn sự bình thản khi ngồi trên chiếc ghế bành, không còn cảm giác an toàn mỗi khi nhìn ra ngoài cửa sổ. Mọi thứ đều đã thay đổi. Cuộc sống của bà không còn là những ngày tháng êm đềm, mà giờ đây là một cuộc chiến với chính cảm xúc và suy nghĩ của mình. Bà phải đối diện với sự thật về người cháu mà mình đã yêu thương và đối diện với sự phản bội mà chính bà đã không thể nhận ra. Mọi thứ quá mịt mờ, bà không biết sẽ phải làm gì tiếp theo. Cái bẫy mà bà đã vô tình bước vào giờ đây đã khiến bà lạc lối trong chính cuộc sống của mình. Nhưng bà vẫn không thể từ bỏ. Dù đau đớn đến thế nào, bà quyết tâm phải tiếp tục. Bà phải tìm lại niềm tin, phải làm gì đó để lấy lại những gì đã mất. Dù rất khó khăn, nhưng bà sẽ không đầu hàng. Mặc dù bây giờ, bà cảm thấy mình đã mất tất cả, nhưng ít nhất bà vẫn còn sức mạnh để bước tiếp. Bà Lan ngồi bên chiếc bàn cũ trong căn bếp nhỏ của mình. Chiếc cốc trà vẫn còn bốc hơi nhẹ, nhưng bà không còn cảm nhận được vị ngọt của nó nữa. Mọi thứ giờ đây đều mờ nhạt, không còn ý nghĩa như trước. Cả ngày hôm qua, bà chỉ lang thang trong những suy nghĩ hỗn độn về Minh Anh, về sự phản bội tàn nhẫn mà bà đã phải chịu đựng. Bà cảm thấy như mình đang sống trong một cơn ác mộng, nơi mọi niềm tin đều sụp đổ. Nhưng rồi, một suy nghĩ lướt qua trong đầu bà, mình không thể để mình gục ngã. Bà biết rằng mình cần phải làm gì đó, cần phải thoát ra khỏi cái vòng luẩn quẩn của sự đau đớn và thất vọng này. Bà đã từng là người mạnh mẽ, dù cuộc sống có khắc nghiệt đến đâu, bà luôn có thể tự đứng dậy. Nhưng giờ đây, sau cú sốc này, bà không thể nhận ra mình nữa. Những gì đã xảy ra không thể xoáy ngược, nhưng bà quyết định phải tìm lại chính mình. Bà không thể sống trong bóng tối mãi được. Mình phải sống tiếp, mình phải tìm lại niềm tin. Bà nói thầm, dù trong lòng vẫn còn bao nỗi đau chưa thể nguôi ngoai. Nhưng bà hiểu rằng, nếu cứ tiếp tục chìm đắm trong quá khứ, bà sẽ không bao giờ tiến bước được. Cuộc sống không dừng lại, và bà không thể để mình bị đánh bại. Bà quyết định gọi điện cho con gái mình. Đã bao lâu rồi bà không chia sẻ với con về những nỗi lòng mình. Đôi khi, bà cảm thấy mình đã sống quá lâu trong bóng tối, một mình. Nhưng con gái vẫn là người duy nhất mà bà có thể tin tưởng, dù cô ấy có giận dữ hay lo lắng về bà. Bà cần phải mở lòng, cần phải chia sẻ để bắt đầu tìm lại niềm tin. Con à, mẹ biết là con lo cho mẹ. Mẹ muốn con giúp mẹ tìm lại chính mình. Giọng bà nghẹn lại, như thể mọi lời nói đều quá nặng nề. Con gái bà, dù không hiểu hết tình cảm mẹ con lúc này, nhưng cô ấy biết bà đang rất đau khổ. Mẹ đừng lo, con sẽ giúp mẹ. Con ở đây mà. Cô ấy về ngay trong ngày,
và bà Lan cảm nhận được sự gần gũi, sự ấm áp từ con gái. Cảm giác này làm bà dịu đi phần nào nỗi đau. Dù con gái không thể thay thế được Minh Anh, nhưng ít ra bà không còn cô đơn. Sự hiện diện của con gái khiến bà cảm thấy có một sự an ủi, một sự tiếp sức để bà bước tiếp. Trong những ngày sau đó, bà Lan bắt đầu làm lại từ những điều đơn giản nhất. Con gái bà đã giúp bà xếp lại căn nhà, dọn dẹp những thứ không còn sử dụng nữa. Bà Lan bắt đầu nhận ra rằng những gì bà đã mất, dù là những ký ức, những mối quan hệ đã tan vỡ, đều có thể được xây dựng lại từng chút một. Thậm chí, bà bắt đầu chăm sóc lại vườn hoa mà bà yêu thích từ lâu. Những chiếc lá cây xanh mơn mởn, những bông hoa đua nhau nở như một lời nhắc nhở rằng cuộc sống vẫn tiếp tục. Mỗi buổi sáng, bà lại thức dậy với một cảm giác khác. Dù vẫn còn những vết thương lòng chưa lành, nhưng bà không để chúng chi phối cuộc sống của mình. Bà bắt đầu đi dạo quanh khu phố, gặp lại những người bạn cũ. Mọi người đã lâu không gặp bà, nhưng họ vẫn chào đón bà với ánh mắt thân thiện. Bà cảm thấy nhẹ nhõm khi biết rằng không phải ai cũng quên đi sự hiện diện của bà, rằng còn có những mối quan hệ chân thành mà bà có thể tin tưởng. Một buổi chiều, bà gặp lại người bạn già, bác Hoa, người đã sống gần bà nhiều năm. Bà Hoa hỏi về sức khỏe và cuộc sống của bà, rồi cùng bà trò chuyện về những điều bình dị của cuộc sống. Cuộc trò chuyện giản đơn ấy lại mang đến cho bà Lan một cảm giác ấm áp lạ thường. Dần dần, bà nhận ra rằng không phải tất cả mọi người đều có thể làm tổn thương bà. Vẫn có những mối quan hệ tốt đẹp, những người sẵn sàng lắng nghe và chia sẻ. Những cuộc trò chuyện với bạn bè, những buổi sáng chăm sóc vườn hoa, dần dần giúp bà Lan lấy lại niềm tin vào cuộc sống. Cảm giác đau đớn vì bị lừa dối vẫn không thể biến mất ngay lập tức, nhưng bà biết rằng mình không thể sống mãi trong sự đổ vỡ. Mình phải sống, phải bước tiếp. Ngày qua ngày, bà không còn nhìn cuộc sống qua đôi mắt của sự mất mát, mà nhìn bằng ánh mắt của sự kiên cường. Mặc dù những vết thương trong lòng chưa thể lành ngay lập tức, nhưng bà biết rằng mình sẽ vượt qua. Bà sẽ không để những người lừa dối mình, dù là ai, làm mờ đi ánh sáng trong cuộc sống của bà. Và hơn bao giờ hết, bà biết rằng tình yêu có thể đến vào bất kỳ lúc nào, ở bất kỳ độ tuổi nào. Bà sẽ không từ bỏ hy vọng, không từ bỏ chính mình. Thời gian trôi qua, bà Lan bắt đầu cảm nhận sự thay đổi trong chính mình. Dù vết thương lòng vẫn chưa lành hẳn, nhưng bà dần tìm lại được niềm vui trong cuộc sống. Những ngày dài trong ngôi nhà nhỏ bây giờ không còn tẻ nhạt như trước. Bà bắt đầu biết yêu quý từng khoảnh khắc, dù là nhỏ nhặt. Con gái bà vẫn luôn ở bên, nhưng bà Lan biết rằng sự ủng hộ của con gái không phải là thứ duy nhất giúp bà đứng dậy. Chính bà, với sự kiên cường của mình, đã tìm lại niềm tin vào cuộc sống. Bà không còn nhìn vào quá khứ với những giọt nước mắt đau đớn nữa, mà thay vào đó là những bước đi vững vàng, dù chậm rãi. Một buổi sáng, bà Lan ra ngoài vườn như thường lệ, chăm sóc những chậu hoa mà bà đã trồng từ lâu. Những bông hoa lan, những cây mai, cây hoa hồng đều nở rộ, như một lời chào đón sự thay đổi trong tâm hồn bà. Bà mỉm cười khi nhìn thấy những bông hoa ấy, tự nhủ rằng chính bà cũng giống như những bông hoa kia. Dù bị tổn thương, bị chà đạp, nhưng bà vẫn có thể vươn lên, đâm chồi nảy lộc một lần nữa. Ngày hôm đó, khi bà Lan đang tưới nước cho những chậu hoa trong vườn, bà thấy một người đàn ông đứng bên ngoài hàng rào. Người đàn ông ấy nhìn bà mỉm cười, và bà nhận ra đó là ông Tâm, người bạn cũ của ông Sơn. Chồng bà đã quá cố. Bà Lan không gặp ông Tâm suốt nhiều năm rồi, kể từ khi ông Sơn qua đời. Ông Tâm là một người đàn ông đơn giản, chất phác, luôn sống gần gũi với bà và gia đình. "Chào bà Lan, tôi có thể vào thăm bà một chút không?" ông Tâm hỏi. Bà Lan gật đầu, mời ông vào nhà. Khi cả hai ngồi xuống, bà Lan cảm nhận được sự nhẹ nhàng, ấm áp trong giọng nói của ông Tâm. Ông không đến để kể chuyện xưa hay hỏi thăm về những ký ức cũ. Ông chỉ đơn giản là đến thăm bà và chia sẻ những câu chuyện đời thường. Bà Lan cảm nhận được sự chân thành trong từng lời nói của ông Tâm.
Không có những lời ngọt ngào hay lời hứa hẹn nào, chỉ có sự quan tâm, sự chia sẻ mà bà đã lâu lắm rồi không nhận được từ bất kỳ ai. Dạo này bà thế nào? Ông Tâm hỏi, mắt nhìn bà với sự lo lắng. Bà Lan không trả lời ngay mà im lặng một lúc. Những câu hỏi, những cảm xúc bấy lâu nay dồn nén trong lòng bà giờ đây bắt đầu trào dâng. Nhưng bà không khóc. Bà đã quá mệt mỏi với những giọt nước mắt. Bà chỉ mỉm cười, khẽ nói, tôi ổn, cuộc sống vẫn trôi qua. Cảm ơn ông đã đến thăm. Ông Tâm gật đầu, rồi im lặng, nhưng bà có thể cảm nhận được sự đồng cảm trong ánh mắt ông. Dần dần, những câu chuyện không đầu không cuối bắt đầu xuất hiện trong cuộc trò chuyện của họ. Chẳng bao lâu, bà Lan cảm thấy một sự thay đổi nhỏ trong lòng mình. Một cảm giác yên bình, như thể mình đang tìm lại được điều gì đó đã mất. Đó không phải là tình yêu nồng cháy, không phải là những lời hứa hẹn ngọt ngào, mà là sự an ủi, sự chia sẻ chân thành. Những điều này khiến bà cảm thấy mình không còn lẻ loi nữa. Sau buổi gặp gỡ đó, ông Tâm thường xuyên đến thăm bà Lan. Mỗi lần ông đến, bà cảm thấy mình lại sống động hơn, vui vẻ hơn. Những cuộc trò chuyện của họ không mang tính chất nghiêm túc, không có những lời khen ngợi hay sự ca ngợi nào. Chỉ là những câu chuyện giản dị về cuộc sống, về những gì ông Tâm đã trải qua, về những kỷ niệm xưa cũ mà cả hai cùng chia sẻ. Dần dần, bà Lan nhận ra một điều, không phải lúc nào tình yêu cũng phải là một thứ gì đó xa xỉ, phức tạp. Tình yêu có thể đơn giản như những buổi chiều ngồi cùng nhau uống trà, chia sẻ những câu chuyện đời thường. Tình yêu có thể là sự chia sẻ những niềm vui, nỗi buồn trong cuộc sống mà không cần phải chứng minh hay kỳ vọng gì. Một buổi tối, khi bà Lan và ông Tâm ngồi bên nhau, ánh đèn vàng ấm áp chiếu lên khuôn mặt ông, bà cảm nhận được một sự bình yên lạ thường trong lòng. Không có gì quá lớn lao, nhưng chỉ có sự gần gũi, sự thấu hiểu lẫn nhau khiến bà cảm thấy hạnh phúc. Bà không còn cảm thấy cô đơn như trước đây. Bà nhận ra rằng, dù bà đã bị lừa dối, dù bà đã trải qua bao nhiêu đau khổ, nhưng cuộc sống vẫn còn những điều tốt đẹp. Cảm ơn ông vì đã đến đây. Bà Lan mỉm cười với ông Tâm. Ông Tâm nhìn bà và cũng mỉm cười, không nói gì thêm, nhưng ánh mắt ông như nói lên tất cả. Đó là sự thấu hiểu, sự cảm thông mà bà đã tìm kiếm bấy lâu nay. Dù chưa thể gọi tình cảm của mình là một tình yêu đích thực, nhưng bà Lan đã tìm lại được một phần của niềm vui, một phần của sự yên bình trong lòng. Và bà biết rằng, dù cuộc sống có thể không bao giờ hoàn hảo, nhưng bà đã học được cách sống thật với chính mình, tìm lại được sự ấm áp từ những mối quan hệ giản dị xung quanh. Cuối cùng, tình yêu có thể đến từ những điều nhỏ bé, từ sự quan tâm chân thành, từ những người bạn thật sự. Một tháng trôi qua kể từ lần bà Lan gặp lại ông Tâm. Những ngày tháng ấy, bà bắt đầu cảm thấy cuộc sống của mình có một chút thay đổi. Mặc dù bà không thể quên được sự phản bội của Minh Anh, nhưng bà cũng nhận ra rằng cuộc sống vẫn có thể tiếp tục dù có những cú sốc. Những buổi sáng bà thức dậy, những buổi chiều đi dạo bên bờ sông, tất cả đều mang lại cho bà một cảm giác bình yên mà bà chưa từng cảm nhận được trong suốt nhiều năm qua. Nhưng rồi, một buổi chiều, khi bà Lan đang ngồi bên cửa sổ, nhìn những cánh hoa hồng trong vườn nở rộ, một tin nhắn bất ngờ xuất hiện trên điện thoại. Bà nhìn vào màn hình, không thể tin vào mắt mình. Đó là tin nhắn từ Minh Anh. Mẹ, cháu xin lỗi. Mẹ có thể tha thứ cho cháu không? Bà Lan ngồi im lặng, lòng tràn đầy những cảm xúc khó tả. Sau bao nhiêu đau đớn, bao nhiêu tháng ngày bà sống trong sự hoài nghi và phản bội, giờ đây, Minh Anh lại xin lỗi. Đó là điều bà không bao giờ nghĩ đến, nhưng không phải dễ dàng để bà có thể tha thứ. Bà chần chừ không biết nên trả lời như thế nào. Cô cháu gái mà bà đã yêu thương giờ lại trở về, mang theo lời xin lỗi. Nhưng liệu lời xin lỗi ấy có đủ để xóa đi tất cả những gì đã xảy ra? Lòng bà Lan trĩu nặng. Từng lời nói của Minh Anh trong cuộc gặp gỡ trước đó lại vang lên trong đầu bà. Cháu cần tiền, cháu cần một cuộc sống khác. Cháu không thể tiếp tục sống như vậy nữa.
Những lời đó không thể xóa nhòa trong tâm trí bà, dù thời gian đã trôi qua. Nhưng bà cũng không thể phủ nhận rằng mình vẫn còn tình yêu thương dành cho Minh Anh. Dù thế nào đi nữa, cô vẫn là cháu của bà, một phần trong gia đình mà bà đã từng yêu thương. Mình phải làm gì đây? Bà tự hỏi, không biết phải trả lời Minh Anh như thế nào. Bà Lan không vội vàng trả lời. Bà quyết định sẽ gặp Minh Anh một lần nữa. Lần này, bà muốn trực tiếp đối diện với cô ta để tìm ra lời giải đáp cho tất cả những câu hỏi vẫn còn vướng lại trong lòng. Buổi gặp hôm ấy, Minh Anh đứng trước mặt bà với một vẻ mặt khác hẳn. Không còn sự lạnh lùng hay thản nhiên như lần trước. Cô ta trông mệt mỏi, đôi mắt đỏ hoe và giọng nói lạc đi khi xin lỗi bà. Mẹ, cháu biết rằng mình đã làm sai. Cháu không thể nói hết những gì mình cảm thấy, nhưng cháu hối hận. Cháu đã làm bà đau khổ và lừa dối bà. Mẹ có thể tha thứ cho cháu không? Minh Anh nói, đôi tay run rẩy, không dám nhìn vào mắt bà. Bà Lan nhìn vào cô cháu gái của mình. Bà có thể thấy sự hối lỗi trong ánh mắt của Minh Anh, nhưng liệu bà có thể tha thứ cho cô ấy? Tha thứ cho sự phản bội, cho những lời dối trá mà cô ta đã nói, cho những hy vọng mà bà đã đặt vào người cháu gái mình. Bà không trả lời ngay. Bà Lan chỉ nhìn vào Minh Anh một lúc lâu, như muốn xem cô ta có thực sự hối hận hay không. Bà cảm nhận được nỗi đau trong lòng cô ta, nhưng cũng hiểu rằng sự phản bội là điều không thể dễ dàng bỏ qua. Cháu có thể tha thứ cho mình, nhưng để lòng mình không còn. Hận cháu còn cần thời gian, bà Lan nói. Giọng bà trầm xuống, nhưng ánh mắt vẫn đầy yêu thương. Bà không thể quên những gì cháu đã làm, nhưng nếu cháu thật sự hối hận, bà sẽ không để sự đau khổ này đeo đẳng mãi. Minh Anh nhìn bà, đôi mắt đầy nước mắt. Cô ta gật đầu, cảm nhận được sự thật trong lời nói của bà Lan. Cháu sẽ làm mọi thứ để bà tin cháu lại một lần nữa. Cháu sẽ không làm bà thất vọng nữa. Lần này, bà Lan không nói thêm gì nữa. Cô cháu gái đã thừa nhận lỗi lầm, đã thật sự hối hận. Dù chưa thể ngay lập tức tha thứ hoàn toàn, bà biết rằng mình có thể cho Minh Anh một cơ hội để làm lại từ đầu. Với một lời hứa trong lòng, bà Lan quyết định sẽ không để nỗi đau lấn át nữa. Bà sẽ tìm lại niềm tin vào tình yêu, không phải chỉ trong mối quan hệ gia đình, mà còn trong cuộc sống này. Bà biết rằng, dù có bị lừa dối bao nhiêu lần, bà vẫn có thể tìm thấy sự an yên và niềm vui trong những điều giản dị xung quanh.